Hơn 480 chương truyện, 2 người lính, 4 con đường. Đó là một mật mã mà tác giả Oda đã cài cắm ở chương 1056. Khi đó, killer của băng hải tặc Kid đã nói một câu đơn giản, nhưng làm thay đổi toàn bộ chặng đua cuối cùng để tìm kiếm One Piece. Đó là, để đến được Long Tail, bạn phải tìm được một người đàn ông. Người đàn ông có vết bỏng, người đang sở hữu vật phẩm mà mọi tứ hoàng đều thèm khát, khối rau Ponglilip cuối cùng. Xin chào mọi người, mình là Đai Lần Vũ. Hôm nay, chúng ta sẽ cùng nói về bí ẩn lớn nhất của One Piece ở thời điểm hiện tại. Nhân vật này có tên là Hinokiju, hay dịch trực tiếp là người đàn ông có vết bỏng. Tác giả Oda cũng vừa xác nhận rằng anh ta sẽ chính thức xuất hiện trong năm nay. Nhưng để hiểu tại sao nhân vật này lại quan trọng đến vậy, chúng ta phải quay lại chương 1056. Killer tiết lộ rằng Hinokiju đang giữ khối rau Ponglilip cuối cùng. Khối đá này trước đây nằm ở đảo Người Cá, trong khu rừng biển gần vực sâu nhất, và được Hoàng gia Neptune bảo vệ hàng trăm năm. Thế nhưng, vào một thời điểm nào đó trong vòng 30 năm qua, nó đã biến mất, và tung tích của nó chỉ bắt đầu được hé lộ khi Hinokiju xuất hiện. Đây chính là lý do vì sao không một ai, kể cả 4 tứ hoàng, hay mạng lưới thông tin tình báo khổng lồ của Blackbeard, có thể tìm được đường đến Long Tail. Luffy, Shanks hay Blackbeard, mỗi người đều đã có trong tay 3 khối rau Ponglilip, nhưng không ai có được khối thứ tư, bởi vì nó đang nằm dưới sự bảo vệ của một người đàn ông mà hầu hết thế giới không hề biết là có tồn tại. Đến chương 1081, băng râu đen lại hé lộ thêm thông tin. Luffy nói rằng Hinokiju có khả năng tạo ra những vòng xoáy nước khổng lồ, sẵn sàng nuốt chửng bất cứ con tàu nào dám tiến lại gần chiếc tàu màu đen của anh ta. Đây chắc chắn không phải là một con tàu bình thường, và không có một tấm bản đồ nào có thể chỉ lối. Chỉ những ai thực sự biết Hinokiju là ai mới có thể tìm được, và số người biết điều đó chỉ đếm trên đầu ngón tay. Vậy, danh tính thực sự của Hinokiju là gì? Đây là chủ đề mà cộng đồng One Piece đã tranh cãi suốt 18 tháng qua. Hiện tại, đang có 4 giả thuyết lớn nhất. Giả thuyết đầu tiên, và cũng là giả thuyết mạnh nhất, đó chính là Yaguaye Saun. Bạn còn nhớ Saun không? Chàng khổng lồ tốt bụng đã cứu Nico Robin trong trận hủy diệt Ohara. Ai cũng nghĩ anh ta đã chết, nhưng ở chương 1066, Saka đã ẩn ý rằng Saun vẫn còn sống và đang ẩn mình tại Elbap. Mọi chuyện càng logic hơn khi Saun có chữ D trong tên của mình. Sau trận chiến Ohara, việc anh ta bị đóng băng rồi bị thiêu đốt chắc chắn đã để lại những vết bỏng lớn trên cơ thể. Chưa hết, khi Killer nhắc đến người đàn ông vết bỏng, Robin đã có một phản ứng rất lạ. Hay như việc Kura nói đùa với Akainu rằng cậu không phải là Hinokiju đấy chứ. Tất cả không thể là ngẫu nhiên. Băng của Kid đã chèo thuyền đến Elbap, và nếu Saun đang ở đó giữ khối đá họ cần, thì mọi nước đi đều hoàn toàn hợp lý. Giả thuyết thứ hai, đó là Monkey D. Dragon, người cha của Luffy, nhà lãnh đạo quân cách mạng. Cơ sở của giả thuyết này nằm ở năng lực của Dragon. Anh ta luôn xuất hiện cùng những cơn gió và bão tố. Những vòng xoáy nước khổng lồ trên biển mà Luffy nhắc tới hoàn toàn có thể được tạo ra nếu Dragon điều khiển gió. Hơn nữa, Shiryu từng nghi ngờ Hinokiju làm việc cho chính phủ, nhưng sẽ càng thuyết phục hơn nếu đó là một kẻ đối đầu trực tiếp với chính phủ, giấu khối đá đi để tự mình quyết định ai mới là người xứng đáng tìm ra One Piece. Giả thuyết thứ ba, Scopper Gaban, một thành viên cấp cao trong băng của vua hải tặc Roger, người có vị thế tương đương với Rayleigh. Nếu có ai đó biết rõ vị trí của khối rau Ponglilip ngay từ thời của Roger, thì đó chỉ có thể là Gaban. Và giả thuyết cuối cùng, Hinokiju là một thành viên của chính phủ thế giới, có thể là một người thuộc hiệp sĩ thánh chiến, hoặc thậm chí là một đô đốc hải quân. Chính phủ đã cố tình che giấu khối đá này để ngăn chặn thời đại hải tặc đặt chân đến Long Tail. Nhưng nếu được chọn, mình sẽ tin vào giả thuyết nào? Câu trả lời của mình là Saun. Lý do rất đơn giản, tất cả những mảnh ghép gần đây của Oda đều hướng về một người. Một gã khổng lồ mang vết bỏng, đang ở Elbap, có mối liên kết chặt chẽ với Ohara, nơi gìn giữ lịch sử của thế kỷ trống, và là người mà Robin không bao giờ quên. Oda đôi khi rất trực diện, và mọi dấu hiệu đều đang gọi tên Saun. Có một điều mình dám chắc chắn, khi danh tính của Hinokiju được công khai, đó sẽ là một khoảnh khắc làm bùng nổ toàn bộ cộng đồng One Piece. Vì đây không chỉ là màn lộ mặt thông thường, mà là nút thắt cho một kế hoạch đã được chuẩn bị suốt 30 năm qua. Nó sẽ khiến bạn phải lật lại từng chương truyện cũ và nhận ra mình đã bỏ lỡ một chi tiết quá rõ ràng. Còn các bạn thì sao? Nếu các bạn ủng hộ giả thuyết về Saun, hãy bình luận bên dưới nhé.
Còn nếu tin vào Dragon, Gaban hay một ai khác, đừng ngần ngại chia sẻ góc nhìn của mình. Mình là Dylan Vũ, hẹn gặp lại mọi người trong những video tiếp theo, nơi chúng ta sẽ tiếp tục mổ xẻ những bí ẩn lớn nhất của One Piece.